phải dậy để cho nó tỉnh táo con người vào mới làm được. 4 giờ cơ bản. Cái nông dân mình là chăn nuôi là sống về bãi, sống về đi bãi ra. Rau lợn lấy cơm người ta ăn rồi người ta vứt ra mình lại lấy về cho ngan gà con lợn. Đấy chả được cái gì lấy cái đấy. Biết là độc hại nhưng mình vẫn đi chứ. Trước mắt thì mình chưa thấy việc gì. Lâu dài thì ai biết được. Bác à? Từ khi mới có bãi thì đã làm rồi, bây giờ mới đấy thì phân lọc chứ không phải như ở chỉ là ngàn rồi ra thôi, đi thôi thì mùa xuân nhựa thì hơn 3.000. Đi từ Lâm có bãi, từ năm 99 có bãi thì đi suốt từ năm đấy vào. Cứ về mình bán thì mình trong cái thu nhập vào cái bãi thải này có những cái phế liệu mà bà con mà dùng hàng ngày. Ở đây thì ai chạy vào trong trước thì giải đi, dậm thì làm dậm. Là trên xuống dưới mà già già tuổi rồi thì người ta không có công an việc làm, người ta không làm có đi được thì người ta đi ra bãi là khác. Anh gần 50 rồi. Vợ chồng cũng đi. Kiếm có đi việc gì kiếm đâu, công ty thì chả đi. Nói chung là bận tư hơn như việc làm thợ làm tiền. Không phải vừa ra là tự làm tự ăn. Mấy buổi được độ nhiều chuyện một ngày một đêm. vợ chồng sống ở trạm. Mình nhà đấy phải bán ngay ở dưới đường, có người người ta mua. Mình thích thì mình kéo đi, thích thì người ta đến tận nhà. Đua xe chở mới bảo vệ nó với đuổi nhiều thì nhiều chắn là ra. Giờ bãi chỉ làm được 2 tiếng thôi. Từ 4 giờ 4 giờ vào thì là 6 giờ bảo vệ đuổi nhé. Nghỉ với bà con ơi. Hết giờ rồi. Em ơi. Em ơi.
này được ít thế này thôi á. Ngày phải được 2 bì, hôm nay được ít quá. Đưa kia cái nhặt cái cơm này đổ ngao. Đưa cái bì đi hả? Bì cũng được. Nam này chỉ tôi bẩn thôi nhưng cũng kiếm được. Giờ này cứ nhặt đổ kia này. Nắng thì về hôm nào bán hôm đấy. Mưa thì khi đất đắt hàng tuần. Đất đấy là không có tiền tiêu. Từ ngày có bãi rác này nhiều người ta còn xây được nhà to. Thi thoảng ở bãi khối người ta nhặt được tiền 5-7 triệu, nhiều nhất được gần 100 triệu. Vàng thì có người được nhiều nhất là 11 cây, còn 1-2 chỉ là bình thường. Này còn là gì ạ? Người ta đi. Đấy. Bãi mua về sau lại giặt qua bể nước để phơi khô sạch sẽ là người ta đến lấy là xong thôi. Thu nhập chung quy là hai vợ chồng thì nó được khoảng tầm độ 500-600 một đêm. Nó cũng vô cùng, nói như người đi làm vàng thì không biết thế nào đâu. Có đêm có thể lên tới hàng triệu, đủ để mưu sinh gia đình. Xong là hai vợ chồng đi làm là nuôi con nuôi ông bà thế thôi. Cái giày này cũng bán cho công ty sắp xã hội người ta đi đấy. Chung quy là những người ta có điều kiện thì người ta chả thích, người ta vứt đi, thì những người dân mà không thu nhập được nhiều tiền thì đành phải chấp nhận là tái sử dụng lại. Đấy, mình tiết kiệm được cái gì hay cái đấy. Con người cơ chế hiện đại thì những cái gì mà kém cái là họ đã bỏ đi rồi, cho nên là số lượng rác nó mới nhiều. Có những người thừa thì rất thừa, mà có người thiếu thì cũng phải tái sử dụng lại. Đây đôi giày này thì vẫn mới như không thì giày thì còn rất là tốt, nhiều đôi tốt lắm. Nhiều đôi còn siêu thị mặt đất bán còn không chắc là đẹp bằng. Kể cả những bọc cơm chứ họ vứt đi về cho lợn ăn nó vẫn ngon mà. Vẫn là rất là tươi ngon. Nhà kia đấy, nhà bên kia anh đang xây được từ đi bãi. Trong xã này nếu mà cả xã đếm nó phải rơi vào tầm, nếu mà làm nhà từng từ bãi rác nó phải rơi vào tầm độ hơn trăm cái nhà từng từ bãi rác. Nói chung là tất cả mọi chi phí trong gia đình của hai vợ chồng với hai đứa con đều trông trở vào bãi rác. Con cái để nhà tự ngủ, nhau trông nhau, bố mẹ đi làm. Vì không chạy đua xe nguy hiểm đến tính mạng thì vào lại không có chỗ làm ấy. Đầy hôm mình cãi chửi nhau ở trên bãi ấy, vì cái lối làm này. Đầy hôm mình không có chỗ làm để đi xin người ta ấy. Bây giờ chưa đi học là cháu đã mất hơn triệu tiền học thêm này, lại sách vở này, quần áo này. Nói chung là nếu mà mưa gió mà cái ngày này mà bọn em không đi kiếm được ấy, nghỉ này thì trong một tuần đấy là chi tiêu ăn uống, tiền học con ấy, là cũng vất vả đấy, bởi vì không có đồng để dư ấy, thì chi tiêu vất vả.
đang làm gì đấy mà đi đậy vào đi vào tối ruồi muỗi nó đốt rồi. Mưa này tối vào đi không? Mãi ngủ cao rồi cái điện sáng đông. Chào đồng chí Thắng anh nhờ. Rồi chào trưởng ca. Mưa gió này có vất vả không? Công việc thì vẫn bình thường, vẫn xe vẫn thoát này. À rồi. Bãi tốt chứ? Bãi tốt. Rồi, mình đặt bê tông được nhanh tốt đúng không? Thì nói cho thì em lưu ý anh em thì thứ nhất mình có 2 điểm đổ. Nếu mà bãi này mà nó khó khăn thì em điều hành cả lên bãi trên được, không sao cả. Vì đấy mình làm để mình dự phòng. Và cái quan trọng nhất thì mình vẫn phải đảm bảo cái vệ sinh môi trường, đó là em đổ cố gắng gọn gàng như vậy. Thực trạng rác thải của Việt Nam mình là như thế, đúng không? Mỗi ngày lên trên 500 chuyến, chủ yếu về đêm sẽ vất vả hơn. Dân với rác đã vào chưa? Chưa. À, chưa. Quy định bây giờ vào dân khi hết rác thì xe nó ra hết thì an toàn thì cho dân vào được. Thôi nói thôi, người ta cũng vì mưu sinh người ta phải vào chứ còn mai kia có mấy cái lò đốt 4.000 tấn ngày đêm anh em mình sẽ thất nghiệp. Sao rồi phát triển dần bắt buộc phải có những quy trình tiến bộ. Mà về rác thải này thì dân mình cũng từng bước một cũng phải quan tâm hơn đúng không? Phân loại ngay được từng nguồn, vừa tiết kiệm được những cái gì có thể tái sử dụng ngay được ở gia đình, hộ gia đình. Sau đó thì nó không bị mang hết lên trên bãi này, vừa mất công sức chôn lấp xử lý, và đặc biệt là cái diện tích mà để chôn lấp những cái gì mà có thể tái chế được đó là cái lãng phí. Quan điểm của thành phố thì lúc đầu cũng rất muốn là tuyên truyền vận động người dân là đảm bảo cái an sinh xã hội, cái sức khỏe của chính cái người dân ấy. Vì là người ta vào đây thì cái công cụ bảo hộ lao động cũng như là những cái việc mà chăm sóc sức khỏe người ta là rất hạn chế, và đã có một cái chủ trương là định cấm 100%. Nhưng sau đó thì do cái thực tế thực trạng ở trên khu vực của Sóc Sơn với cả đặc biệt là rác của Phú Yên, Thái Nguyên cũng có rất nhiều cái người dân người ta không có công ăn việc làm mà người ta thấy có thể vào trong bãi rác là kiếm được mưu sinh, đâm ra là người ta bột phát người ta tự người ta vào. Có cao điểm nó lên đến hàng 800 người đến 1.000 người trong một đêm. Cũng rất nhiều là rác tổng hợp và nhiều nhất đó là rác hữu cơ, nó chiếm khoảng trên 50%. Và đặc biệt là khi thức ăn thừa nó đã là thực phẩm, sau đó lại còn mang lên chôn lấp, lại mất một cái diện tích, mất một cái quỹ đất, mất một cái quy trình công nghệ để xử lý cái thức ăn thừa này thì quả thật là một cái lãng phí. Chúng ta chưa có những cái quy trình công nghệ và chúng ta phân loại nó trực tiếp để chúng ta tái sử dụng nó, có thể là làm phân hữu cơ hoặc là thức ăn cho gia súc gia cầm thì cũng là rất tốt, hoặc là tái sử dụng việc đó mà để làm những cái công trình phúc lợi cho những người dân, cho những vùng quê nghèo thì quả thật là rất là hữu ích. Những cái chủ trương chính sách đúng đắn và mỗi người dân chúng ta lên có những cái nhìn nhận để tiết kiệm hơn và tái sử dụng tốt hơn. Ai cũng phải suy nghĩ cái câu chuyện thiếu thừa của xã hội. Người có thì có thể là cũng không phải là bảo là người ta lãng phí đâu, nhưng có thể là người ta cũng chưa nghĩ hết và chưa chắc chịu hết. Đâm ra là người ta có thể là tặc lưỡi, người ta bỏ đi những phần thức ăn thừa đó, hoặc là như ở phố thì người ta không có những cái việc mà người ta chăn nuôi thêm. Đâm ra khi những cái thức ăn thừa người ta không sử dụng được vào mục đích gì thì người ta này, vì kể cả công nghệ chúng ta nữa, cũng chưa có cái tái chế cái thức ăn đó, đâm ra là người ta thôi cũng đành phải cho chung vào rác.
So sánh mà đối với cả những người dân nghèo khó thì quả thật là những người dân mà người ta đã tân cung, người ta phải vào trực tiếp cái bãi rác này để người ta thu nhập những cái gì mà có thể người ta bán được, trong đó có cả thức ăn thừa. Một số trường hợp người ta vào đây người ta chỉ nhập thức ăn thừa để người ta về chăn nuôi là có. Đấy, đúng là chúng ta so sánh cái việc đó thì quả thật là đó là một cái việc chúng ta thấy là rất là buồn. Người ta thu nhập, sau đó người ta lại bán được những cái phế thải đó ra để người ta lại đi mua phục vụ chính những cái cuộc sống, những cái công việc của gia đình người ta, trong đó có cả những cái bữa ăn hàng ngày. Đấy, cái bãi rác này, bãi rác bây giờ chất cao trên cốt 40 rồi chứ không phải 439. Như một cái núi rác luôn, nhưng đang mưa như thế này. Bắt đầu nó hửng nắng lên cái, bắt đầu mùi nó phát tán. Đấy, rồi kinh khủng luôn. Không thể chịu được cái hôm mà như mùa gió Bắc lại thế này, sương sương mù cái là thôi đấy, mùi kín luôn. Nhiều lúc như anh đã vậy, con trẻ nó vậy, nhưng được việc còn các cụ già, các cháu nhỏ rất khổ. Để viêm họng, viêm ấy, cái viêm xoang, viêm xiếc thì rất nhiều. Đấy, có khả năng ung thư nói thật. Người ta cũng biết được là cái gì là độc hại. Nhưng vì mưu sinh đã đi qua đồng chí này đã, tôi đi vào nhặt mấy con bò về giặt sạch sẽ để người ta cứ nôn tay, dùng con bé. Chẳng như các chú không cho tôi vào bãi, thì ở đây là bộ độc hại, thì tôi cố tình vào là tôi phải chịu thôi, đúng không? Đấy là tôi nói thế. Trước mắt bây giờ thì cứ biết là độc hại nhưng mà vẫn phải đi để kiếm sống đã. Bãi rác ở đây thì người nhiều cái nó ô nhiễm nhưng mà vẫn phải chấp nhận, mình đi làm mình phải chấp nhận thôi. Đất nó bắn vào mắt ấy, là cũng rát ấy, và cũng mò ấy. Bọn em toàn để mua thuốc thôi. Với lại kim tiêm, đi vào làm thì chẳng may va vào cái kim tiêm thì về lại phải đi tiêm
trùng ấy, tiêm trùng uốn ván ấy, để cho phòng ngừa bệnh tật ấy. Thế dẫn vào đinh ấy. Về thì đau không đi làm được, lại nghỉ. Nói chung là nó vẫn động. Nhưng mà có cái này mình ở gần mãi rác này, mình chả đi thì xung quanh nó đi mình vẫn phải ngửi mùi đấy. Thì thôi tất cả là vì cuộc sống hy sinh hết. Vẫn phải chấp nhận đấy, bởi vì cuộc sống sau này của các con ấy thì nói chung là bố mẹ vẫn phải vất vả. Sạt lở nước sạt lở là chết người, nó mà trôi ra được thùng núi đen đấy thì thôi rồi. Ai cũng biết là cái nhưng mà bây giờ chỉ có người nói đúng là xoay quanh đi chỉ lại thì đồng tiền bất đạt.